Nào, hãy thử tìm hiểu trò chơi và ứng dụng yêu thích của con cái bạn bằng cách tra từ ấu dâm và bắt giữ. Những gì bạn tìm thấy đáng sợ đấy. Cho đến nay tôi đã làm nghề phóng viên được 14 năm. Tôi đã theo dõi các sự kiện ở Trung Đông, khủng bố trong nước, vân vân. Với tất cả mọi chuyện như thế, tôi muốn nói rằng chứng kiến những chuyện đáng sốc không còn là việc bất thường đối với tôi nữa. Nhưng khi bắt đầu viết phóng sự về lũ quái vật hãm hại trẻ con ấy, tôi không tài nào lý giải nổi. Khi phải đâm đầu vào điều gì đó quá sa đọa và đáng kinh tởm như thế để làm phóng sự, bạn nên viết như thế nào về điều đó? Người dân cần phải biết về điều đó, nhưng chẳng ai muốn nghe về nó. Ý của tôi là, với tư cách là một bậc bố mẹ, tôi không muốn nghe chuyện đó. Bọn quái vật thì thời nào cũng có, nhưng điều đó đang trở nên phổ biến hơn. Kết thân và ve vãn trực tuyến để lạm dụng tình dục. Điều đó xảy ra với trẻ em thuộc mọi lứa tuổi, giai cấp và bối cảnh xuất thân. Những kẻ ấu dâm đang sử dụng các trò chơi trực tuyến để kết bạn với trẻ em, sau đó lạm dụng những đứa trẻ ấy, thậm chí ép trẻ lạm dụng các em ruột của mình. Vì thế, sự việc không còn tách bạch để có thể ngăn ngừa theo kiểu hãy giữ an toàn khi tiếp xúc với người lớn. Bởi vì những kẻ mà ta cần phòng tránh không phải là người lớn thực sự, hay đó là những đứa trẻ không thực sự biết chúng là người lớn. Vấn đề không phải là liệu rằng lũ quái vật ấy có tiếp cận con cái hay không, mà là khi nào điều đó xảy ra. Vấn đề như thế thật đáng sợ. Nhưng điều đó không có nghĩa là chúng ta bất lực. Tôi đã nói chuyện với các nạn nhân, với các bậc bố mẹ, cảnh sát, và tất cả đều nói ra những ý kiến giống nhau. Có những phương cách để bảo vệ con em của chúng ta. Và trước khi có các điều luật bảo vệ trẻ em đối với các hiểm họa trên mạng một cách hiệu quả, chúng ta phải chuẩn bị điều đó cho các em. Tôi đã phỏng vấn những gia đình từng gặp phải và vượt qua tình trạng lạm dụng trẻ em. Họ đã dạy các em về trí tuệ cảm xúc. Họ khuyến khích con em của mình nêu rõ các ranh giới, sao cho khi có ai đó yêu cầu các em làm điều gì đó mà các em không cảm thấy thoải mái, các em sẵn sàng nói không. Các bạn biết đấy, dạy trẻ em tin vào bản lĩnh của chính mình là yêu cầu các em nhận ra những sự khác biệt giữa các cảm giác vui vẻ và lo sợ của bản thân. Nhưng điều quan trọng nhất vẫn là đảm bảo rằng các em có thể nói cho các bạn biết điều đó. Tôi cho rằng đôi khi các bạn chỉ giả định rằng con em của mình biết điều đó, nhưng các bạn thực sự phải ngồi lại bên cạnh con em của mình và nói với chúng đôi điều như thế này. Nếu có bất cứ ai bảo con không được nói với bố mẹ điều gì đó, hãy cho bố mẹ biết ngay. Sau đó, nếu các bạn thực sự nhận ra con em mình đã bị lạm dụng, các bạn cần cư xử như người lớn, không la mắng hay phiền trách chúng, đảm bảo cho chúng biết rằng đó không phải là lỗi của chúng, rằng các bạn không nổi điên lên vì điều đó, rằng chúng không cần lo ngại gì cả. Một nhân viên cảnh sát đã từng khuyên tôi đừng chơi trò thám tử. Hãy cung cấp thông tin và dữ liệu cho các cơ quan chức năng và chú tâm vào việc ở bên con em của mình trong giai đoạn thực sự có thể được xem là tồi tệ nhất trong cuộc đời của chúng. Bối rối, sợ hãi, hổ thẹn, những cảm xúc ấy đều là công cụ của bọn lạm dụng trẻ em. Vì thế, các bạn cần phải ở bên con em của mình với tấm lòng yêu thương, hỗ trợ và tin tưởng. Và các bạn cũng cần phải biết rằng mình chẳng có lỗi gì trong chuyện ấy cả. Chỉ cần nói với con em của mình rằng các bạn yêu chúng hơn bất cứ mọi thứ và mọi chuyện rồi sẽ ổn thôi.